Xin chào quý vị và các bạn. Một trong những đôi loa nhỏ cực kỳ hay, chất âm phê của dòng loa Onkyo, đó là đôi loa Onkyo D3R đang có mặt tại cửa hàng. Mới về được hai đôi các bác nhá. Một đôi đó là Diatone 28B. Đôi 28B thì tuần trước cửa hàng cũng đã bán đi một đôi, hôm nay về tiếp một đôi. Và đặc biệt hơn đó là đôi Onkyo này đánh cực kỳ xuất sắc về giải âm. Bass 22 thôi, nhưng mà nhiều khi loa bass 25 hoặc là 28 đánh còn thua về chất âm. Giải trầm đánh cực kỳ sâu và êm. Loa 3 đường tiếng, anh em có thể thấy loa 3 đường tiếng thiết kế đẹp mắt, thiết kế rất bắt mắt luôn. Nắp khe e căng để phía dưới đẹp long lanh các bác nhá. Đó. Loa này có chiều cao là 52, bề ngang 28, còn chiều sâu thì tầm khoảng hơn 20. Đó. Đôi loa này anh em nghe trong không gian nhỏ hoặc ghép thêm vào bộ âm thanh nhà các bác, đó là sự tuyệt vời. Cái mã loa này thì rất ít khi nó có, nó không có nhiều anh em nhá. Cửa hàng đã từng được bán khoảng 2-3 lần chứ không có nhiều anh em nhá. Đó, mặt sau tuyến loa đẹp zin chất bãi luôn, và hàng bãi zin zin luôn cho anh em. 6 ohm 100W độ nhạy là 91, sản xuất tại Nhật Bản, đó là thông tin. Loa đẹp, vuông thành sát cạnh, xuất sát tí ti là có, zin chất bãi cho anh em. Nhưng cái điều mà cửa hàng nhấn mạnh với anh em là đôi loa này có chất âm cực kỳ xuất sắc. Bass 22 thôi, nhưng mà mở ra tiếng bass nhiều đôi loa bass 25 phải nước nhìn vào đánh. Cửa hàng sẽ mở một đoạn nhạc lời để anh em cảm nhận nhé. Anh em ghép vào những dòng âm ly san sui hoặc là đề nâu đánh được hết. Bass 25 thua luôn. Đó. Chính vì vậy mà đôi loa này nó có sự nổi tiếng của nó. Cái dòng Onkyo anh em có thể nhớ như mã sau, đó là D3, D3R, M3, M6, D7R, đánh tuyệt vời luôn. Đôi loa này báo giá cho các bác 4.500.000 đồng. Loa bãi zin đẹp, 4.500.000 đồng. Đậy nắp tre vào các bác nhé. Hàng mới về test luôn đôi này trước, sau đó người sẽ quay qua đôi dưới để anh em tham khảo. Đôi dưới 4.500.000, đôi trên 4.500.000. Đôi dưới là bass 25, như đôi trên cũng bass 22 thôi. Đôi dưới thì thùng nó to hơn, thùng màu gỗ lạng, còn thùng đôi trên gỗ lạng cánh gián. Sao anh biết tên chút kỷ niệm sao em nỡ. Bass 22 muốn đánh kinh điển luôn. Loa 3 đường tiếng, loa xép đo. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.